Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Nửa đêm tôi thấy một cái tên wifi lạ. Tôi đang ở dưới giường 303, phía sau tôi lạnh lẽo, bởi vì nhà tôi là 303. Mưa đang đến, tôi chạy lên giường lướt điện thoại, có thể là sức mạnh của giải thưởng điện ảnh của tôi. Nhà tôi mất mạng rồi. Đành phải mở chìa khóa vạn năng để tìm kiếm mạng gần đó. Tôi nhìn thấy một cái tên wifi dưới giường 303. Khoảnh khắc đầu tiên nhìn thấy cái tên này, da đầu tôi tê dại, bởi vì nhà tôi là 303, tay tôi run lên, đến mạng này rồi. Không ngờ chìa khóa vạn năng vẫn mạnh mẽ như vậy. Trực tuyến ngay lập tức, tín hiệu đầy đủ, hắn rất cần tôi. Trong khi đó, tôi nghe thấy tiếng thở hổn hển dưới gầm giường. Tôi không dám cúi đầu nhìn. Nghĩ, có một thứ chỉ cách tôi một tấm nệm vào lúc này. Phản ứng đầu tiên là chạy trốn, nhưng lý trí khiến tôi bình tĩnh lại. Nếu thật sự có người ở dưới giường, tôi nhảy ra khỏi giường, hắn có thể tóm lấy chân tôi ngay lập tức. Tôi không thể chạy nữa. Nếu tôi ở trên giường bây giờ, hắn dám bỏ ra, tôi có thể nhảy ra khỏi giường theo hướng ngược lại. Phải mất một khoảng thời gian nhất định để ra khỏi giường. Tôi có thể dùng thời gian này để trốn thoát. Khi tôi điên cuồng tìm cách trên giường, dưới gầm giường có tiếng meo meo. Một đôi mắt mèo màu xanh lá cây dưới gầm giường nhìn chằm chằm vào tôi. Âm thanh vừa thở hổn hển, quả nhiên là do con mèo béo này làm ra. Lúc này nhìn tôi toàn thân nổ tung. Khẩn cấp rồi. Nhưng dưới gầm giường trống rỗng, không gì cả. Tôi bị thần kinh. Một cái tên đùa có thể dọa như vậy. Nhưng vẫn chưa thư giãn đến nửa phút, có tiếng gõ cửa. Đùng đùng. Tôi đi qua. Mắt mèo nhìn thấy một người đàn ông đứng bên cạnh cửa, không thấy mặt, chỉ có thể nhìn thấy một nửa người mặc đồng phục giao hàng. Tiếng gõ cửa vẫn tiếp tục. Đèn sáng trong nhà, muốn giả vờ không có ai là không được. Tôi không đặt hàng. Nhầm rồi, người nói chuyện bên ngoài là một người đàn ông có giọng trầm. Tiểu Anh Thu phu nhân 303, số đôi 8808 là bạn phải không? Đó là thông tin của tôi. Có phải là người khác đặt hàng cho tôi không? Người đàn ông bên ngoài tiếp tục. Địa chỉ đặt hàng hiển thị là tòa nhà này. Đặt hàng gì? Một phần nước đường đỏ. Quả nhiên là do người biết tôi đặt. Mấy ngày nay tôi bị đau bụng kinh rất nặng, chỉ có thể xin nghỉ phép ở nhà nghỉ ngơi. Được rồi, bạn đẩy cửa đi. Cảm ơn. Nghe thấy tiếng túi nhựa rơi xuống đất. Chờ thêm vài phút nữa. Nhìn từ mắt mèo, đèn điều khiển âm thanh bên ngoài đều tối. Nhân viên giao hàng nên đi rồi. Đặt tay lên tay nắm cửa. Tôi đang định mở cửa, nhưng tối nay thấy tên wifi. Nửa đêm lại có đồ ăn mang đi không rõ tên. Một cảm giác bất an bao trùm lấy tôi. Tôi đặt tay nắm cửa xuống, mở điện thoại ra. Tòa nhà này có tổng cộng 6 hộ gia đình, trong đó tầng 3 có 4 hộ. Tôi ở mật nghiêng 303 là 301 và 304. Cả ba chúng tôi đều ở bên cạnh hành lang. Cuối hành lang là 302. Mắt mèo của hắn có thể nhìn thấy cả hành lang. Tôi đã gửi tin nhắn trong nhóm hộ gia đình, tắc 302. Ngủ chưa? Bạn có thể giúp tôi xem trước cửa nhà tôi có ai không? Rất nhanh tôi đã nhận được phản hồi, mắt mèo nhà bạn bị hỏng rồi. Tôi không giải thích nhiều, trực tiếp thừa nhận. 302 rất thoải mái, lát sau trả lời tôi không có ai. Trên mặt đất có một cái giao hàng. Cảm ơn bạn. Ngay khi tôi định mở cửa lấy hàng, điện thoại vang lên một tiếng báo hiệu. Đó là yêu cầu kết bạn gửi cho tôi từ 301 đối diện với tôi. Lý do nộp đơn đừng tin. Có một cô gái sống đối diện 302. Biệt danh uy chắc là anh Cúc. Chúng tôi chưa bao giờ liên lạc. Lúc này đột nhiên gửi đến một tin tức kinh ngạc như vậy. Tôi nhanh chóng đồng ý với đơn của cô ấy. Hỏi chuyện gì đã xảy ra. Lúc 8 giờ tối nay khi tôi ra ngoài trời mưa to, ở dưới lầu gặp phải 302 đi ra ngoài. Tôi vừa quay lại nửa tiếng trước, cửa phòng 302 rất sạch sẽ. Nửa tiếng nay tôi không nghe thấy ai mở cửa bên cạnh. Đọc xong câu này sau lưng tôi cảm thấy lạnh. Đây là tòa nhà dân cư của giáo viên, nhiều công trình vô dụng gần đó. Mưa lớn như vậy đi ra ngoài một chuyến, giày phải ướt và bẩn. Sẽ có dấu vết trên hành lang. 301 ở bên cạnh giày của tôi, khoảng cách 302 gần nhất, mới có thể phát hiện ra điều này. Chẳng lẽ nói 304 cả đêm nay đều không về? Vậy tại sao anh ta nói trong nhóm không có ai ở hành lang? Lúc này tôi đứng ở cửa, đột nhiên nghe thấy một tiếng thở nhẹ. Tôi vô cùng chậm rãi nằm sấp trên cửa chống trộm. Là nhân viên giao hàng vừa rồi. Hắn không đi. Hắn ngồi xổm trước cửa nhà tôi, chờ tôi mở cửa. Tôi run rẩy mở điện thoại ra. Mới phát hiện vừa rồi khi tôi nghe động tĩnh, 304 hỏi tôi vài câu trong nhóm. Tôi run rẩy mở điện thoại ra. Mới phát hiện vừa rồi khi tôi nghe động tĩnh, 304 hỏi tôi vài câu trong nhóm. Tắc 303 Tiểu Anh Thu,
Giao hàng của bạn còn muốn không? Tôi nghe nói bạn không mở cửa. Đừng giao cho tôi nữa. Thật đấy. Tôi đang chuẩn bị trả lời anh ta. Đừng ra ngoài. Đột nhiên nghe thấy tiếng cạnh cửa đối diện mở ra. Là nhà trường sinh 304. Anh ấy cũng không trả lời tôi. Trực tiếp mở cửa đi lấy. Nhưng cũng không quá bất ngờ. Trước 204 và 403 kết hôn. Đặt kẹo trong thang máy. 304 Lý Trường Sinh lại lấy hết rồi. Chúng ta đều biết hắn là một kẻ lợi dụng. Trong khi mở cửa 304, tôi nghe thấy một tiếng hét. Tôi giữa bức tường bên cạnh, lập tức nhìn ra từ mắt mèo. Đèn điều khiển bằng giọng nói cũng sáng lên. Nhưng từ tầm nhìn của tôi, không có gì ngoài đó. Không có nhân viên giao hàng, không có 304 Trường Sinh. Bên ngoài có sấm sét và mưa lớn hơn. Tôi quay đầu lại thì thấy Mimi đang thở dưới gầm giường. Trông rất căng thẳng. Nhưng tôi đã xác nhận rồi. Không có gì dưới gầm giường. Bên ngoài, nhưng quần áo đã thu hút sự chú ý của tôi trở lại. Ngay hướng là nhà Trường Sinh 304 dặm. Tôi lập tức mở điện thoại ra, hỏi 304 trong trò chuyện nhóm. 304 Lý Trường Sinh, sao đột nhiên mở cửa? Bên ngoài có thấy gì không? Trường Sinh 304. Bạn tên gì? Sau một thời gian, 304 mới trả lời tin nhắn, không thấy gì cả. Cái quái gì? Trong hành lang tồi quá. Tôi đóng gói vào hộp đồng hồ đo điện. 304 Lý Trường Sinh không nhìn thấy gì cả. Tiếng thở tôi vừa nghe thấy sau cánh cửa. Là gì? Tôi đã mở hộp thoại 301 của anh Cúc, chị anh Cúc. Trước khi 304 bị loại, tôi nghe có tiếng người đằng sau cánh cửa. 301 gần như là dây. Bạn chắc chứ? Tôi nghe thấy tiếng ai đó thở sau cánh cửa. Nhưng cũng không rõ lắm. 304 Lý Trường Sinh nói mình không nghe thấy gì cả. Hoặc là bạn nghe nhầm rồi, hoặc là lời nói phía sau là hiển nhiên. 301 đặt cược tiếp tục trả lời, tôi sẽ giúp bạn xem ngay bây giờ. Tôi nhanh chóng gõ bàn phím đừng đi ra ngoài. Yên tâm đi, tôi không ngốc như vậy. Tôi sẽ dùng cửa sổ trời nhỏ trên cửa để giúp bạn chụp ảnh. Ngoài ra còn có cửa sổ trời nhỏ. Tôi nhìn lên. Một số cửa ra vào có một cửa sổ nhỏ trên đó. Lúc này cục 301 đã gửi cho tôi một video. Trong ảnh tối đen như mực, dưới ánh sáng của đèn báo an toàn ở hành lang, tôi hầu như không thể nhìn thấy đường viền của hành lang. Không có ai bên ngoài, cũng không có giao hàng, không gì cả. Lúc này WeChat của tôi nhận được một tin nhắn riêng. Là tầng dưới 204 Thanh Thanh gửi đến. Thanh Thanh là người bạn duy nhất của tôi trong tòa nhà này. Vừa nghe thấy tiếng người trên lầu. Là ai vậy? Là 304 Lý Trường Sinh. Nói về Lý Trường Sinh, nước trong nhà vệ sinh của anh ấy sẽ luôn mở. Tiếng ồn làm tôi không ngủ được. Hơn nửa đêm, Lý Trường Sinh lấy nước đường nâu của tôi rồi, không mau uống, chạy đi tắm rồi. Không, anh ấy tắm lúc 8 giờ mỗi ngày. Không bao giờ thay đổi. Mỗi ngày anh ấy tắm ngay khi tôi ăn tối. Tôi nhớ rất rõ. Thanh Thanh ở ngay dưới lầu của Lý Trường Sinh, đặt một cái ống nước. Vì vậy, nước trên lầu, dưới lầu nghe rõ ràng. Thanh Thanh sau khi nghe chuyện của tôi, kéo tôi và anh Cúc vào một nhóm nhỏ 3 người. Tôi vừa nói với anh Cúc. Lặp lại. Mọi người cẩn thận nhé. Bây giờ trong tòa nhà có lẽ không an toàn lắm. Mọi người đừng ra ngoài. 204 Thanh Thanh phát một hàng biểu tình hoảng sợ. Thật kinh khủng. Có người đột nhập vào tòa nhà của chúng tôi không chắc. Tiếng thở vừa rồi cũng như không có. Vừa rồi tôi đã quay video từ cửa sổ nhỏ, không có gì trên hành lang. Nói xong anh Cúc ghi lại màn hình video của chúng tôi vừa rồi. Gửi trong nhóm. Tôi luôn cảm thấy hơi lạ. Hãy cẩn thận hơn. Trong nhóm lúc đó không ai nói chuyện. Để yên tâm, tôi vẫn báo cáo trước. Rồi tôi kiểm tra lại tủ quần áo, giường ngủ, những nơi có thể giấu người trong nhóm. Đã kiểm tra hết rồi. Tôi mở điện thoại ra. Trong nhóm nhỏ nói rằng tôi đã bùng nổ rồi. Bên ngoài không an toàn. Chúng ta nên đợi chú Ma trong phòng. Thanh Thanh đột nhiên cũng gửi một tin nhắn. Video ở hành lang đó. Bạn không tìm thấy gì sai sao? Tôi mở lại màn hình quay video đó. Xem mấy lần rồi. Không có gì đặc biệt. Có chuyện gì vậy? Các bạn có cảm thấy có không? Một viên gạch lát sàn màu rất đậm. Nghe anh ta nói, tôi lập tức phóng to ảnh chụp màn hình, ra đầu nổ tung. Trên một mảnh sàn bên dưới hộp điện cũng không đều một khối màu tối, giống như một khối chất lỏng màu tối. Có phải là máu không? Nếu là bị hộp điện đâm ngã, làm sao có thể chảy nhiều máu như vậy? Khi bạn về nhà có thứ này ở cửa không? Hộp điện ở cửa nhà tôi lập tức nói khi quay lại không thấy. Tiếng sấm bên ngoài cửa sổ. Tay tôi cứ run lên. Tòa nhà này có thể đã lẻn vào một người lạ. Không biết có mục đích gì, nhưng chú Mao vẫn chưa biết khi nào đến.
Nếu những thứ này ở cửa thật sự là máu, 304 Lý Trường Sinh bây giờ thế nào? Nhẹ nhàng trực tiếp trong nhóm lớn, tắc 304. Bạn có bị thương không? Một lát sau, 304 Lý Trường Sinh trả lời trong nhóm không bị thương. Chắc là bị thương một chút. Một vũng chất lỏng lớn như vậy ở cửa, nếu tất cả đều là máu, Lý Trường Sinh chắc chắn không thể nào còn thức. Nhẹ nhàng lại gửi một câu, vũng máu ở cửa 303 kia không phải của bạn sao? Tôi giật mình. Nếu thật sự là hung thủ, ban đầu tôi muốn thảo luận biện pháp đối phó sau lưng, không muốn chọc giận anh ta nhanh như vậy. Nhưng bây giờ Thanh Thanh lại hỏi ra rồi. Xem Lý Trường Sinh trả lời thế nào. 304 Lý Trường Sinh nhanh chóng trả lời. Cái gì một vũng máu? Đó là tôi lấy nước đường nâu đập đầu xuống đất, rác khắp người tôi. Tôi về nhà liền nhanh chóng đi tắm, hóa ra là như vậy. Không chỉ chất lỏng màu tối ở cửa giải thích được, ngay cả Thanh Thanh nói tắm trên lầu cũng nói được rồi. Tôi kiểm tra một hơi thở, lâu lắm rồi không nói chuyện, lúc này lại nói chuyện riêng tìm tôi. Vừa rồi tôi đã xem video thêm vài lần nữa, có chuyện muốn nói với bạn. Nghe anh ta nói vậy, trái tim tôi đang treo. 301 tiếp tục nói. Có ai dưới gầm giường phía sau bạn không? Nhìn thấy câu này, chân tôi không thể đứng vững được nữa. Vừa kiểm tra mấy lần rồi, dưới gầm giường trống rỗng. Tôi gần như quên mất rồi tên của trò đùa đó. Nhóm lớn lại gửi tin nhắn, nước dưới lầu cuối cùng cũng dừng lại. Vừa nghe thấy tiếng kéo ghế trên lầu, Lý Trường Sinh luôn như vậy, nhẹ nhàng nói chuyện cho Lý Trường Sinh. Sự nghi ngờ của anh ta tạm thời vui vẻ, nhưng bây giờ tôi không có thời gian để quan tâm đến tin tức. Lập tức hỏi 301 anh Cúc, dưới giường tôi có người. Vừa rồi tôi đã kiểm tra mấy lần rồi, không gì cả. Vừa rồi tôi xem màn hình ghi âm, tìm thấy giường biến thái của bạn hình như di chuyển một chút. Không phải dưới gầm giường có người, đó là một tấm nệm. Da đầu tôi nổ tung rồi. Tôi đã kiểm tra rất nhiều, đáy giường lần 2 lại luôn bỏ qua. Nệm giày đó hoàn toàn có thể chứa một người lớn. Mèo có khứu giác nhạy bén, đã sớm phát hiện giường không đúng, cho nên mới bị làm thành như vậy. Hắn đang trốn dưới nệm, thậm chí còn thay đổi tên wifi, chỉ để tận hưởng nỗi sợ hãi của tôi. Đây là một kẻ biến thái hoàn toàn, có thể làm bất cứ lúc nào. Tôi nhìn quanh một vòng, gần như ngay lập tức đưa ra quyết định. Liên hệ với 301 ngay bây giờ, để anh ta gọi điện video với tôi theo cách vừa rồi. Nếu không có ai ở hành lang, tôi sẽ mở cửa và đến nhà anh ta. 301 chỉ cách bên cạnh giày của tôi 4 hoặc 5 mét. Tôi sẽ không mất vài giây để vượt qua. Cho dù trong nệm có thật sự có người, cũng không thể đuổi kịp tôi. Nhưng ngay khi tôi chuẩn bị kết nối 301, điện thoại lại rung. Là nhẹ nhàng trong nhóm tắc tôi tắc 303. Tiểu Anh Thu, tôi đến tìm bạn rồi. Tiểu Anh Thu, tôi đến tìm bạn rồi. Thanh Thanh sao đột nhiên muốn tới tìm tôi? 301 anh Cúc phản đối trước. Không được, bây giờ trong tòa nhà không biết là tình huống gì, cứ ở nhà chờ chú Mao đến. Nhưng tôi đã nghe rồi, tiếng giày cao gót dẫm trên hành lang. Trong đêm mưa yên tĩnh này, được phóng đại vô hạn bởi hành lang hẹp. Không chỉ tôi nghe rõ, cục 301 cũng nghe rõ lắm. Đặc biệt 204 Thanh Thanh, sao không nghe? Tôi hơi sợ, muốn đi tìm Tiểu Anh Thu tỷ tỷ, chúng ta cùng nhau chờ chú Mao. Lúc này trong đầu tôi rối tung lên, trạng thái chịu đựng tinh thần gần như đạt đến giới hạn. Tôi không dám kiểm tra nệm. Cách tốt nhất bây giờ là rời khỏi nhà. Nhưng Thanh Thanh rất nhanh đã đến trước cửa nhà tôi. Thanh Thanh ở trong nhóm nói, mau mở cửa đi chị ơi. Cô ấy gõ cửa nhà tôi. Nhìn từ mắt mèo, bên ngoài đúng là khuôn mặt nhẹ nhàng. Tôi đặt tay lên nắm cửa để mở cửa. Nhưng tại sao lại ở trong nhóm? Tôi hướng ngoài cửa nói Thanh Thanh. Là bạn sao? Trả lời tôi đi. Trong hành lang tối tăm, mặt cô ấy trắng quá. Thanh Thanh trong nhóm lại gửi một tin nhắn, nhanh lên mở cửa. Tôi không dám nói. Hình như tôi nghe thấy ai đó đi lên cầu thang. Tôi nghĩ cô ấy thật kỳ lạ. Rõ ràng lúc vừa lên lầu động tĩnh lớn như vậy. Giờ thì không dám nói. Tình thế tiền thoái lưỡng nan, tôi đã suy nghĩ. Tôi nói nhẹ nhàng về phía cửa. Cửa không mở được từ bên trong. Bạn tìm chỗ để chìa khóa dự phòng đi. Mở cửa từ bên ngoài. Khi nói câu này, mắt tôi dán vào mắt mèo. Mặt ngoài như tờ giấy trắng, không có phản ứng gì. Tôi nhìn cô ta từ từ ngồi xổm xuống, không còn trong tầm nhìn của mắt mèo nữa. Trong lòng tôi lạnh lẽo. Người bên ngoài tuyệt đối không phải là Thanh Thanh. Trước, tôi luôn để chìa khóa dự phòng trong ngăn điện. Thanh Thanh sau khi phát hiện ra nó làm như vậy quá nguy hiểm, từ đó về sau không bỏ qua nữa. Tay nắm cửa đã ướt đẫm mồ hôi của tôi rồi. Bên ngoài là cái gì vậy?
301 Anh Cúc lúc này nói chuyện riêng rồi, tôi tuyệt đối đừng mở cửa. Cô ấy gửi ảnh cho tôi. Góc nhìn được chụp từ cửa sổ nhỏ trên cửa nhà cô ta. Khoảnh khắc nhìn thấy bức ảnh, ngực tôi phập phồng. Đèn điều khiển bằng giọng nói trên hành lang sáng lên, hình ảnh rất rõ ràng. Dưới hộp điện trước cửa nhà tôi, có một vũng máu dính. Có hai người đàn ông đứng cạnh vết máu. Một người đàn ông cao lớn mặc đồ đen, một tay cầm rìu, tay kia cầm nhẹ nhàng. Máu vẫn còn nhỏ giọt trên đầu rìu, nhẹ nhàng đề cập. Nước mắt tôi trào ra. Bức ảnh đó có thể nhìn thấy trong nháy mắt. Bên dưới khẩu súng đệm cửa chắc chắn không phải là nước đường nâu. Nhìn vết máu, Lý Trường Sinh em rằng đã rất khó sống sót rồi. Điện thoại của hắn đã rơi vào tay hung thủ từ lâu rồi. Lúc này Mimi đột nhiên nhảy lên giường, chạy khăn trải giường bắt đầu kéo. Trước đây nó chưa bao giờ như vậy. Tôi có thể cảm thấy người trong tấm nệm giống như cũng kiên nhẫn. Đến giới hạn, bây giờ ra ngoài không được, ra ngoài cũng không được. 304 Lý Trường Sinh chủ động mở cửa lấy hàng. Gặp phải kẻ sát nhân phục kích ở cửa. Kẻ giết người đã vào 304 như thế này, nhưng làm thế nào để đến được 204? Lúc này, tôi nghĩ đến một nơi. Máy điều hòa nằm ngay giữa 2 tầng. 204 màu xanh lá cây mọc ngay bên dưới 304 dặm. Hung thủ chính là thông qua phương pháp này tiến vào 204. Vậy thì anh ta có thể đến nhà tôi theo cách tương tự. Không kịp đợi chú Mao, tôi chỉ có thể tự cứu mình. Tôi nhanh chóng đến bên cửa sổ, đóng khóa rồi kéo rèm cửa lại để chặn tầm nhìn. Tôi lấy điện thoại cũ ra, đặt đồng hồ báo thức, nhẹ nhàng nhét bên cạnh hung thủ. Tôi đến cửa, nhanh chóng gõ điện thoại di động chị Anh Cúc. Nghe tôi này, hung thủ có thể sẽ phá cửa sổ từ trên lầu. Đến nhà tôi đã khóa cửa sổ rồi. Phải mất một thời gian để anh ta phá cửa sổ. Khi hắn phá cửa sổ, tôi mở cửa đến nhà bạn. Chờ đã, tôi sẽ gõ cửa nhà bạn 2 lần như một tín hiệu. Bạn mở cửa được không? Sau khi nói xong vừa nhận được câu trả lời của anh Cúc là được. Chú ý an toàn, có tiếng động ở cửa sổ. Tôi cố gắng kiểm soát hơi thở của mình, nhẹ nhàng tháo cửa ra. Sau khi đến nhà anh Cúc an toàn, tôi đã xem thời gian. Còn 5 phút nữa là đến đồng hồ báo thức tôi đặt. Chắc giờ anh ấy đang tìm tôi khắp nơi. Chờ điện thoại rung, chắc chắn anh ta sẽ tìm thấy ai đó trên nệm. Ngay cả khi anh ấy phát hiện ra tôi không ở trong nệm. Cũng phải một thời gian không ngờ là... Không lâu đâu, cửa nhà chị Anh Cúc bị chụp ảnh. Tay tôi cầm điện thoại run lên. Hắn tới sớm vậy sao? Lúc này bên ngoài có tiếng nói. Xin chào, tôi là chú Mao. Bên trong có ai không? Tôi vội vàng nhìn qua mắt mèo. Ngoài cửa của nhiên có 2 chú Mao đứng. Tôi đã xác nhận thông tin nhận dạng của họ qua cửa. Tôi thở ra và tôi đã được cứu. Vài ngày sau, người đàn ông mặc đồ đen bị bắt. Hắn vào phòng. Lúc tìm tôi nghe thấy tiếng nệm rung. Hắn tưởng tôi đang trốn trong đó, không chút do dự cắt xuống. Sau khi cắt, đúng lúc chú Mao gõ cửa nhà tôi. Còn nghe thấy giọng nói của chú Mao. Không kịp kiểm tra, người đàn ông trong tấm nệm chạy ra ngoài cửa sổ. Cho nên mũ trù mới đến nhà bên cạnh gõ cửa. Và trong tấm nệm đó là một kẻ tái phạm. Bệnh lý phát hiện ra tôi sống một mình. Tôi không biết anh ta dùng cách nào. Mở cửa nhà tôi ra, trốn dưới nệm của tôi. Hắn đổi wifi của hắn thành dưới giường tôi. Để tận hưởng nỗi sợ hãi của tôi khi tôi chuyển ra khỏi đây. Đứng ở dưới lầu nói lời tạm biệt với anh Cúc. Bạn thật sự không chuyển đi sao? Cúc lắc đầu. Ở đây quen rồi. Hôm đó nhờ có chị Cúc. Nếu không phải bạn luôn giúp tôi không thể sống sót ngày hôm đó. Chúng ta là hàng xóm. Tục ngữ nói người thân xa không bằng hàng xóm gần. Tôi mỉm cười và gật đầu. Chỉ là không ngờ bạn trai của Thanh Thanh lại cấp tiến như vậy. Hắn chia tay với Thanh Thanh, lại đổ lỗi cho bạn. Hơn nữa hắn còn thay đổi Thanh Thanh. Tôi đang suy nghĩ, gã áo đen đó là bạn trai của Thanh Thanh. Bởi vì Thanh Thanh thường ở trên điện thoại di động khiếu nại với tôi về bạn trai của cô ấy như thế nào. Cho nên tôi cũng đặc biệt không thích bạn trai của cô ta. Một lần cô ta bị bạn trai đánh, đến tìm tôi khóc. Tôi khuyên cô ấy nhanh chóng chia tay. Chỉ là sau đó vài ngày sau cô ta vẫn làm lành với bạn trai. Sau vài lần tôi cũng không khuyên nữa. Tôi có ý tưởng tôn trọng số phận của người khác, không bao giờ quan tâm đến cô ấy và bạn trai của cô ấy nữa. Chỉ là không nghĩ tới lần này hắn thật sự chia tay với bạn trai. Bạn trai muốn cho anh ấy một lý do để chia tay. Không ngờ cô ta bán đứng tôi, nói là tôi khuyên. Nhưng mau chú từ điện thoại Thanh Thanh, bên trong phát hiện là cô ta có bạn trai mới trên mạng. Cho nên mới muốn chia tay với hắn. Chị Anh Cúc sau này chúng ta cũng phải thường xuyên liên lạc.